Trong cái tiết trời lành lạnh của mùa đông, chỉ cần một chén cơm trắng cùng vài miếng thịt kho tiêu với vị đậm đà của thịt cùng vị cay nồng của tiêu thì đảm bảo nồi cơm sẽ hết veo trong vài nốt nhạc các bạn ạ. Hương vị bếp nhà xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một món thịt rất quen thuộc với chúng ta. Món thịt heo kho tiêu đảm bảo sẽ rất đưa cơm các bạn ạ. Nguyên liệu ở đây mình chuẩn bị gồm có 600g thịt nạc vai, cái loại có mỡ nhé các bạn. Cùng ít hành củ, hành lá, thì là ớt và đặc biệt không thể thiếu đó là tiêu. Ở đây mình dùng cái loại tiêu khô. Tiêu này thì ở quê chồng mình trồng luôn nên đảm bảo là tiêu chất lượng, thơm, mùi vị rất là cuốn hút các bạn ạ. Ngoài ra các bạn có thể chuẩn bị thêm một ít tiêu xay nữa nhé. Về phần thịt, sau khi chúng ta đã rửa sạch sẽ thì chúng ta sẽ mang đi thái khúc vừa ăn. Cái phần nạc vai này có mỡ nhưng không nhiều quá, và khi các bạn thái lát cũng nhìn miếng thịt rất là ngon các bạn nè. Thịt vừa có nạc vừa có mỡ nên khi chúng ta kho lên ăn sẽ không khô quá và cũng không bị ngán khi ăn nữa các bạn. Đây là cái phần thịt mình đã thái lát xong. Các bạn nhìn này, lớp mỡ thì trong trẻo, còn lớp thịt nạc thì hồng đỏ, nhìn miếng thịt rất là tươi các bạn ạ. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ dùng một cây chảo và làm nóng chảo trước. Sau đó các bạn cho tất cả cái phần thịt đã thái lát lên chảo. Khâu này mình chưa cần dùng dầu nhé các bạn, tại vì trong miếng thịt nó đã có mỡ. Mục đích của cách làm này là mình sẽ làm cho miếng thịt chảy bớt mỡ, săn lại các miếng thịt nó cháy cạnh đều, để khi nấu lên mình ăn nó sẽ có vị dai, cuốn hút. Trước kia khi kho thịt thì mình kho rất là đơn giản, thì mình cứ chuẩn bị thịt xong rồi bỏ vào nồi kho luôn. Nhưng mà cách làm đó thì mình ăn thịt cảm giác không có ngon. Nhưng từ khi mình kho theo kiểu này là làm chảy bớt mỡ của miếng thịt và làm cháy cạnh miếng thịt trước khi kho, thì cả nhà mình ai cũng khen ngon. Đặc biệt là mấy đứa trẻ ăn cơm rất là ngon miệng và không cần mẹ nhắc nhở nữa. Bây giờ mình sẽ đi thắng đường trước để chuẩn bị làm nước màu cho cái nước kho thịt. Sau khi đường chuyển qua màu vàng cánh gián thì lúc này các bạn vặn nhỏ lửa lại và tiếp tục cho hành tỏi vào luôn. Mình sẽ đảo đều hành tỏi cho dậy mùi thơm. Sau đó thì mình sẽ nêm nếm gia vị lúc này luôn nhé các bạn. Với 600g thịt thì mình sẽ cho 2 muỗng nước mắm đầy, gần 1/2 muỗng cờ no, gần 1/3 muỗng đường. Đường thì sẽ giúp cho miếng thịt nó sẽ giảm bớt cái độ mặn và vừa có cái vị ngọt, sẽ tạo cái vị mặn ngọt cuốn hút khi ăn hơn. Bạn cho thêm vào đây 1/3 muỗng tương ớt và 1 muỗng nhỏ ớt xay sa tế nữa nhé, để tạo cái màu cho nồi thịt nó hấp dẫn hơn. Rồi các bạn cho vào một xíu nước và đảo đều cho nước này sôi, để chúng ta sẽ bắt đầu cho thịt vào nhé. Sau khi nước sôi một xíu thì lúc này các bạn cho lần lượt các miếng thịt đã cháy cạnh vào, rồi đảo đều.
Lúc này mình vẫn chưa cho thêm nước vào. Mình sẽ để cho cái phần nước gia vị sôi lên và thấm đều vào các miếng thịt đã. Mình để như thế này khoảng tầm 3-4 phút rồi mới bắt đầu cho thêm nước sôi vào. Mình đổ nước sôi từ từ, xâm xấp mặt thịt là được các bạn ạ. Và với cách kho này mình chỉ cần đổ một lần nước thôi, để cho cái phần thịt và nước gia vị được hòa quyện một cách hoàn hảo với nhau. Khi nước thịt rút bớt được 1/2 thì lúc này mình sẽ cho tiêu hạt vào các bạn nhé. Cái phần tiêu hạt này sẽ giúp cho cái món ăn có vị cay nồng, thu hút. Nếu các bé nhà bạn không ăn cay được thì mình sẽ chỉ bỏ cái phần tiêu hạt như thế này thôi. Thì khi ăn miếng thịt nó có vị thoang thoảng, thơm của tiêu hạt, chứ nó không có tạo ra cái cảm giác cay quá. Và các bé ăn cũng rất là ngon lành nhé. Nếu nhà bạn nào thích ăn miếng thịt mềm hơn thì các bạn có thể để một xíu nước kho khi món ăn hoàn thành. Nhưng mà đối với nhà mình thì thích ăn khô hơn, nên là mình sẽ để gần như cạn nước và chỉ để lại một chút nước cho nó sền sệt, để cái phần thịt nó không bị khô quá. Vậy là món ăn của mình đã hoàn thành rồi nè các bạn. Nhìn rất là hấp dẫn, bắt mắt. Từng miếng thịt kho màu vàng ươm. Phần thịt mỡ vẫn giữ được độ trong của nó, kết hợp với những quả tiêu còn nguyên cùng với vị ấm nồng của nó sẽ tạo nên một hương vị đặc biệt. Chắc chắn sẽ chinh phục được khẩu vị của những bạn kén ăn nhất. Chúc tất cả các bạn tạo ra những món ăn thật đậm đà cho gia đình mình nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video của mình.